Lãnh đạo Bamboo Airways lên tiếng về tin xin phá sản. Ngày 14 tháng 7, mạng xã hội lan truyền văn bản Phó Chủ tịch Bamboo Airways gửi Thủ tướng xin phá sản. Trao đổi với Tuổi Trẻ Online chiều cùng ngày, ông Phan Đình Tuệ, thành viên hội đồng quản trị hãng hàng không này khẳng định Bamboo Airways không có chủ trương phá sản. Tuy nhiên, ông thừa nhận Phó Chủ tịch mới từ nhiệm cách đây 6 ngày của Bamboo Airways có ký một văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ báo cáo thực trạng khó khăn của Bamboo Airways và đề xuất Chính phủ có những giải pháp hỗ trợ. Văn bản này không phải nghị quyết của Hội đồng Quản trị, hiện vị này cũng đã thôi làm Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm người đại diện pháp luật của Bamboo. Theo ông Tuệ, mục đích của văn bản chỉ báo cáo Thủ tướng để xin giải pháp, nhưng cách diễn đạt đã gây hiểu lầm. Cộng với thông tin úp mở về việc một hãng hàng không khá lớn của Việt Nam báo cáo Chính phủ xin bảo hộ phá sản gần đây khiến tin đồn lan rộng.